Ok, hello cả nhà, đây là Leo và mình là An. Mình là người đứng sau cái kênh YouTube channel này và rất vui được gặp lại mọi người. Thực sự thì mình đã mất tích khoảng 3 năm và thực sự là đã rất phụ lòng mọi người vì mình đã hứa là mình sẽ chăm làm video hơn. Nhưng mà trong thời gian đó thì mình đã mất tích và đi khám phá thế giới xung quanh. Mình đã đi nửa vòng trái đất đến Mỹ và sắp tới thì mình cũng chưa biết mình sẽ ở đâu. Tuy nhiên thì hiện tại thì mình đang được kêu gọi để comeback với cả cái YouTube channel này. Thì nếu mà bạn nào đã subscribe thì có thể thấy là mình đã dọn bớt cái kênh của mình đi và thay đổi một số chi tiết. Thì trong thời gian 3 năm vắng mặt vừa rồi thì mình đã đi học và học được rất nhiều thứ. Chính vì thế đấy là lý do tại sao mà mình sẽ comeback và chia sẻ với mọi người nhiều hơn, với cả những cái thông tin một cách kiểu rõ ràng, xúc tích, mạch lạc hơn. Ờm, thì thực ra thì mình cũng không biết tại sao lại làm cái video vào đợt này. Lý do là tại vì đợt này thì mình đang ốm, đang bị tắc mũi và đang bị đau họng. Nên là nếu mà mọi người nghe không rõ thì mọi người thông cảm cho mình một xíu nha. Nhưng mà có lẽ thì thực ra thì mình đã được kêu gọi để làm lại cái video vào trong tuần trước và mệt quá nên là chưa làm được. Thì mình có cảm thấy là ok, nếu mà làm luôn thì chắc là cũng ok đấy nhỉ. Đó thì đó là lý do tại sao mình làm cái video ngắn này. Còn về nội dung thứ hai thì tại sao kiểu hy vọng là các bạn không thấy mình bị quá phởn hay thế nào đấy. Và nói chung là hôm nay thì mình khá là phởn. Cái lý do thì là chả là vừa rồi thì mình có vừa rồi thì mình có nằm ở trên giường xong kêu là ôi giời ơi chán quá à, chán quá, không biết làm gì cho nó đỡ chán. Xong rồi thường thì khi mà mình nói thế thì mọi người sẽ nói là ồ, nếu mà chán ấy thì kiểu làm cái gì cho bớt chán đi, đi chơi đi để khỏi bị đỡ bị chán nữa, đừng có cái kiểu nhìn vào sỗ chán xong rồi cảm thấy chán hơn nữa. Đó, nhưng mà sau đấy mình nghĩ lại là ủa, mà nếu thế tức là mình đang gọi là làm một cái gì đó để phân tán tư tưởng của mình, để cho mình cảm thấy bị distracted khỏi cái sự chán của mình. Và mình mới nghĩ là nó giống như là mình đang gửi gắm cái sự hấp dẫn của mình đối với sự chán trong tương lai ấy. Tức là bây giờ mình đang chán thì mình sẽ làm cái gì đấy để phân tâm đi, để không cảm thấy chán nữa. Thì mình đang kiểu phụ thuộc vào những cái gì đó ở bên ngoài mình để cảm thấy không bị chán nữa. Và thực ra cái năng lượng mà mình gọi là phải làm một cái gì đấy để không bị chán nữa, nó giống như là ờ, cố gắng kiếm một cái gì đấy để tránh khỏi sự chán. Tức là cái sự trốn tránh đấy nó lại xuất phát từ kiểu có phải là mình đang sợ mình sẽ bị chán không. Đấy, thế là mình đã nghĩ là ở thời điểm hiện tại mình đang chán, mình lại gửi cái năng lượng của mình là mình sợ bị chán vào trong tương lai, thì tức là trong tương lai mình sẽ càng dễ bị chán hơn và mình lại sợ cái đấy tiếp, thì nó sẽ tạo thành một cái vòng lặp của sự chán ấy. Đó thì đó là lý do tại sao thế là mình mới bắt đầu nghĩ là ok, thế bây giờ mình ngồi ngồi xem cái chán này nó mọc ra từ đâu, có phải nó mọc ra từ chân hay là nó mọc ra từ cổ hay là mọc ra từ tay mình không. Đó thì mình mới phát hiện ra là hóa ra là sự chán đấy nó mọc ra từ bên xương quai xanh ở phía bên tay phải này này. Đó thì thế xong rồi mình mới nghĩ là ủa, thế thì làm nào ta. Thế mình mới phát hiện ra là thế tại sao mình phải chán nhỉ? Tại vì rõ ràng là mình chán và mình có đầy đủ điều kiện, kiểu có nhà để sống, vẫn có giường để ngủ, vẫn có bạn bè xung quanh để chơi cùng, rồi là vẫn có đầy đủ điều kiện để sống một cuộc sống đàng hoàng, có điều kiện để có thể biểu lộ sự chán của mình ra. Và thêm nữa đó là có thể mình vẫn hoàn toàn kết nối với bản thân mình biết được là cái sự chán của mình nó mọc ra từ đâu, tại sao nó lại ở cái chỗ đấy.
Đó, nên là kiểu như là các bạn biết không, tức là mình vẫn kết nối được với cả phần cơ thể, tâm trí và linh hồn của mình á. Mình mới bảo là ô, nếu thế thì chán này không phải là tức là sao, cái chán này không phải là cái gì đó mà mình phải sợ hãi, mà nó chỉ là một phần cảm xúc của mình thôi. Thì như mọi người có biết thì là cái hành trình để phát triển tâm linh ấy, đó là phải chấp nhận sự thật với cả bản chất thật của mình, đúng không? Thì nếu bây giờ bản thân mình có 50% tốt và 50% xấu, đấy, thì cái phần chán nó sẽ thuộc về 50% xấu. Nếu thế thì mình phải chấp nhận cả cái 50% xấu của mình thì mới gọi là chấp nhận bản thân mình hoàn toàn, đúng không? Đó, thì mình mới nghĩ là ồ, nếu thế thì vui quá rồi, tại vì mình biết được là mình có cái phần chán đấy và nó ở đấy, và mình biết là nó mọc ra từ đâu để mình còn kiểu vỗ về nó ấy. Đó, thì mình có nghĩ là ô, thế thì hay quá rồi, thế thì bây giờ mình phải ăn mừng, tại vì là mình biết được bản thân mình chán chỗ nào. Đó, thì mình mới nghĩ lại là ồ, thế hóa ra cái câu lật ngược lại của cái phần là phải làm cái gì đấy cho bớt chán đi để tránh không bị chán nữa, thì lật ngược lại đó là bây giờ phải ăn mừng vì mình cảm thấy chán. Ờm, thì tại sao mình lại chia sẻ câu chuyện này, tại vì là mình có post cái story ở trên Instagram cá nhân của mình á. Mình bảo là mình phải ăn mừng tại vì mình cảm thấy chán, thì mọi người có bảo là sao nói cái câu gì mà deep thế em. Ok. Thì đó đó là cái câu chuyện phía sau của cái câu kiểu deep deep như thế. Nhưng mà anyhow thì thực ra thì cái việc comeback của mình lần này ấy là muốn tuyên bố với mọi người. Thực ra là không hẳn là tuyên bố, mà là muốn nói với mọi người là mình đã trở lại rồi đây, và mình muốn bê cái mặt này của mình lên kênh, cũng như là để kết nối với mọi người một cách trực tiếp hơn, một cách kiểu gọi là cảm thấy gần gũi hơn. Đó, tại vì mình cảm thấy là cái việc làm cái video thì nói chung là nó cũng cần nhiều công sức, nhưng mà mình cảm thấy không chạm được đến trái tim của mọi người lắm, và đó là lý do mà mình bê cái bản mặt này lên. Ờm, và hiện tại thì như các bạn có thể thấy thì là mình đã đổi cái tên kênh YouTube của mình trở thành The Normal Me. Thì lý do tại sao lại là The Normal Me thì mình sẽ giải thích ở một cái video khác. Nhưng mà cái tên này thì nó sẽ ứng với cái trang ở trên Facebook, nó cũng tên là The Normal Me của mình. Thì mình sẽ để cái link của cái Facebook mà hiện tại mình đang hoạt động ở trên đó cho các bạn vào, để các bạn có thể tham quan, hoặc là có thể kết nối được với mình, có thể một cách gọi là trực tiếp hơn. Thì hiện tại khi mà mình đã comeback á, thì mình đang gọi là um, giúp đỡ và dẫn dắt mọi người qua hai cái phương pháp trị liệu chính, và sau này có thể phát triển ra nhiều hơn, tại vì mình cũng đang học Usui Reiki nữa. Đó, thì một cái phương pháp đó là phương pháp khai vấn tích hợp, hay tiếng Anh còn gọi là Integrated Self Inquiry. Cái phương pháp thứ hai mà mình đang gọi là sử dụng để giúp đỡ mọi người á, thì nó gọi là, tạm dịch là phương pháp trị liệu năng lượng tích hợp, hay còn gọi là Integrated Energy Therapy. Thì hiện tại thì cái Integrated Energy Therapy ấy, hoặc hay còn gọi là IET, thì IET hiện tại thì theo mình thấy là chưa được dẫn về Việt Nam nhiều, và đó, hình như là chưa được dẫn về Việt Nam luôn á. Và đó là chính là lý do mà hiện tại mình đang đăng ký với cả hội đồng IET quốc tế, để có thể đưa cái bộ môn này đến tới Việt Nam và đến với mọi người một cách gần gũi hơn. Thì thông tin sau này nếu mà các bạn nào có quan tâm đến IET hay là cái khai vấn tích hợp ấy, thì các bạn hoàn toàn có thể liên hệ trực tiếp với mình qua cái trang Facebook kia. Tại vì có thể là mình hơi lười để check cái comment ở dưới video một tí, nhưng mà nếu mà mọi người có muốn liên hệ trực tiếp với mình thì hãy lên cái trang Facebook đó nhé. Còn giới thiệu sơ sơ về cái khai vấn tích hợp á, hay mình còn gọi là ISI. Cái khai vấn tích hợp thì nó nó là một cái trị liệu hoàn toàn về tâm lý, và nó hoàn toàn phù hợp với tất cả các bạn mà
bạn nào, kể cả các bạn mà kiểu chưa bắt đầu hành trình chữa lành, hoặc là đang ở trên bất kỳ chặng đường nào trên hành trình chữa lành, thì cái phương pháp này hoàn toàn là về tâm lý thôi, là psychology á. um, thì cái phương pháp này tin là tất cả những cái vòng lặp về tình cảm, cảm xúc, rồi là vòng lặp về niềm tin của mình đều là do chính bản thân mình đặt niềm tin của mình vào sai chỗ. Thì vì là mình đặt niềm tin vào sai chỗ, nên cách duy nhất để mình có thể tháo gỡ cái vòng lặp đấy ra và kiểu như là sống một cuộc sống mới, đó là nói thật với chính mình, sống thật với chính mình, cũng như là sống thật với tất cả người khác. Và để nói thật, sống thật như thế thì mình phải tìm ra sự thật bên trong chính bản thân mình tại cái thời điểm đó. Thì đó là cái nguyên lý của cái phương pháp khai vấn tích hợp. Thì khi mà mình làm khai vấn tích hợp á, thì mình còn bao gồm thêm rất là nhiều kiến thức về vũ trụ tâm linh, rồi là về cuộc sống hàng ngày khác, để có thể giúp các bạn trong những cái trường hợp cụ thể mà các bạn đưa ra đó. Còn cái phương pháp thứ hai là IET, tức là trị liệu bằng năng lượng tích hợp. Thì IET nó là một, gọi là sao, nó là một cái trị liệu dùng năng lượng, tức là một loại trị liệu ở thế hệ mới. Nó là dựa trên và bao gồm cả Reiki, bấm huyệt, massage và rất nhiều loại gọi là trị liệu tích hợp khác. Đó thì IAT thì sẽ sử dụng năng lượng đến từ các thiên thần, các vị thần. Và để làm được phương pháp này thì mình sẽ kết nối với các thiên thần hoặc là các vị thần, để có thể tìm ra được cái phần năng lượng nào mà nó đang bị ứ đọng ở trong cơ thể của mỗi người. Và cái phần năng lượng đó thì nó sẽ chia ra thành 4 lớp chính. Lớp thứ nhất là physical layer, tức là lớp cơ thể vật chất này. Lớp thứ hai là emotional layer, tức là về tình cảm, cảm xúc của mình. Và lớp thứ ba là về mental layer, tức là về những cái niềm tin, suy nghĩ của mình. Và lớp cuối cùng là spiritual layer, tức là liên quan đến những cái bài học nhân quả, hoặc là bài học của cái kiếp sống đó, nhiệm vụ linh hồn mà mình được giao phó khi mà mình sống ở trong kiếp sống này. Đó thì hiện tại thì mình đang có cái chương trình là các bạn có thể trải nghiệm chữa lành, và chi phí thì phụ thuộc vào tất cả mọi người. Và ngoài ra thì mình cũng đang xúc tiến để xây dựng những cái chương trình, những cái khóa học mà nó có thể lan tỏa được những cái kỹ năng này đến với tất cả mọi người. Tại vì thực ra thì mình cũng rất vui khi mà mọi người connect với mình để kiểu đi qua các buổi trị liệu khác nhau. Nhưng mà mình có thể thấy là cả hai cái phương pháp này đều là những cái phương pháp mà chính bản thân các bạn có thể học được. Và đó chính là lý do tại sao mà mình muốn tạo thành các khóa học, để có nhiều người có thể học được hơn và có thể áp dụng những cái kỹ năng như vậy vào cuộc sống hàng ngày. Đó thì mình rất hy vọng là có thể nhận được sự quan tâm, cũng như là có thể thấy mọi người có thể là chỉ đơn giản là mở lòng muốn tìm hiểu qua cái phương pháp này hoạt động như thế nào thôi. Thì hy vọng là nhận được sự ủng hộ của mọi người đến với mình, không chỉ là gọi là kết nối với mình để trải nghiệm về cái sự chữa lành, cũng như là có thể kết nối trực tiếp hơn, nói chuyện với mọi người nhiều hơn. Và đó chính là lý do mà hôm nay mình muốn gửi đến cho các bạn, gửi những cái thông điệp này đến với các bạn. Và hy vọng là từ nay về sau thì mình sẽ chăm chỉ hơn. Nếu mà mình lười thì nhớ nhắc mình. Ok, anyway thì yeah. Đó. Anyway thì mình là An và đây là Leo. Thì hai bọn mình sẽ chào tạm biệt các bạn, và chúc các bạn một ngày tốt lành, hoặc là một đêm ngủ ngon. Và hẹn gặp lại mọi người. Bye.